1 2 3 4 5 6. Đó là 6 cú đấm chúng ta tập ngày hôm nay. Hi, xin chào quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Vin Kung Fu. Mình là Vin. Chào mừng các bạn đến với bài tập mới ngày hôm nay. Trong bài hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn 6 kỹ thuật đấm căn bản nhất để chúng ta khi mà chúng ta chiến đấu. Nó giống như trong môn boxing, môn kickboxing, môn MMA, võ tổng hợp, hay nói chung là về võ thuật đối kháng thì chúng ta đều sử dụng 6 cái kỹ thuật đấm ngày hôm nay. Đây là 6 cú đấm căn bản. Bạn lưu ý là đây không phải là 6 cú đấm, chỉ có 6 cú đấm này mà nó sẽ có nhiều cú đấm khác thêm nữa. Nhưng mà 6 cú đấm ngày hôm nay nó là 6 cú đấm chúng ta thường xuyên sử dụng, và không một trận đấu nào mà chúng ta không sử dụng nếu chúng ta đấm ha. Trừ môn võ nào chúng ta giấu cái tay đi, chỉ đá không ấy thôi thì chúng ta không sử dụng thôi, chứ còn tất cả những cái môn võ đối kháng chúng ta đều sử dụng 6 cú đấm ngày hôm nay. Vậy thì xin mời các bạn cùng xem và tập luyện 6 cú đấm căn bản nhất trong võ chiến đấu đối kháng. Chúng ta tập để chúng ta biết để kỹ năng tự vệ nữa, và vừa khỏe vừa biết tự vệ, vừa biết đấm đá xíu ha. Chứ chúng ta thường thì tất cả đa số thì chúng ta không đi thi đấu, đa số chúng ta không phải là dân chuyên nghiệp như là võ sĩ này võ sĩ kia đi đấu ha, rất là ít. Thường thì chúng ta tập cho vui cho khỏe, vì đam mê và để tự tin hơn khi mà chúng ta biết đấm đá. Rồi chúng ta cùng tập luyện bài hôm nay 6 cú đấm các bạn. Rồi cú đấm đầu tiên trong võ chiến đấu, trong võ đối kháng, mình gọi là đối kháng ha, thì là gì? Đó là cú đấm tay trước ha. Rồi mình sẽ làm nhanh. Bạn lưu ý này, đứng thế thủ này, mình tập từ thế thủ luôn nha. Rồi hai chân đứng nghiêm này. Đây, mình hướng dẫn cho các bạn từ không biết gì đến biết ha. Rồi hai chân khép chân, bước chân ra, bước chân phải ra, lui chân phải ra sau, lui ra sau. Rồi hai chân mở chéo. Rồi đây là thế thủ trong đối kháng. Hai tay siết nắm đấm, ôm lên. Đây là thủ đối kháng. Đây chùn xuống. Đây mình nhìn góc ngang này. Đây thủ để chiến đấu căn bản nhất ha. Chúng ta không phải là dân chuyên nghiệp để thi đấu, cho nên chúng ta không cần phải trau chuốt từng chút một, chúng ta tương đối là được ha. Rồi cú đấm đầu tiên là cú đấm tay trước. Bạn nhìn nhá. Đây là cú đấm tay trước. Từ từ mình sẽ chỉ cho bạn. Rồi bây giờ mình sẽ chỉ cho bạn cú đấm tay trước, còn gọi là cú đấm chép tên chung ha. Rồi thủ này. Rồi đầu tiên là chúng ta lắc cái chân này, cái chân trái bạn lắc qua, rồi cái hông bạn lắc, rồi sau đó bạn xoắn ra, đấm thẳng lên phía trước. Đấm này, đấm thẳng cằm, đấm ở chỗ nào? Cằm của chúng ta thẳng ra, đấm thẳng vào cằm ha. Rồi dài tay ra, thẳng tay, đấm ra, rồi thu về, ôm lại ha. Đấm ra, thu về, đấm ra, thu về, ra về này, đấm ra, thu, đấm ra, thu về. Cái chân bạn nhìn nhé, lắc này. Rồi lưu ý, đây là đấm kỹ thuật như thế này, còn như vậy là sai này. Thứ nhất là cái chân đứng tại chỗ và đấm, không có lắc chân gì cả, như vậy là sai ha. Bạn lưu ý vậy là sai, bởi vì lực đấm nó phải từ dưới lên, từ chân lên hông vặn đẩy ra tay mới kết thúc ở đây nhá. Ra và đây là cú đấm tại chỗ. Còn sau này khi chiến đấu chúng ta sẽ nhấp lên, tại vì đối thủ nó ở xa mình, đúng không? Đó, cho nên mình lấn lên. Nhưng mà bài lấn mình sẽ chỉ cho bạn riêng, chứ bây giờ gộp vào nó là khó tập ha. Rồi đầu tiên này, 1 2 3 4 5 6 7. Đó là cú đấm số 1, cú đấm chép, cú đấm tay trước. Rồi số 2 là cú đấm tay sau. Cú đấm tay sau thì chúng ta sẽ làm sao? Y chang như thế, nhưng mà có cái là tay phải thôi. Đứng thủ bình thường này, thủ này. Rồi tay sau này chúng ta lắc cái chân vào trong, lắc vào và đẩy tay phải ra này. 1 này, mình đi hô số 1 số 2 nhé. Đây số 2 này. Đây mình nhìn góc ngang này, chú ý nha. 2 này, lắc chân. 2 này, đây nhìn góc này. 2 này, đẩy ra ha. Rồi 1 này, 2 1 2 1 2 1 2. Đây mình nhìn góc ngang này. 1 2 1 2 1 2. Đó, cái 2 xoắn ra. Bạn lưu ý nhé, khi đấm cái gì? Bạn đấm cái chỗ cổ xương này nhé, nhớ nhé, đấm chỗ này, chỗ này thẳng vô đối thủ. Đây, cái chỗ đích vô này, mình vô này, đấm vô. Đó, cái chỗ này nhé. Chứ tránh trường hợp bạn để như vậy,
khi bạn mới tập bạn không quen á, để cái tay ngửa như vậy, đấm nó bị vô chỗ này là một, chỗ này là hai, nó sẽ bị thương, chỗ này yếu, chúng ta phải cúi cái này xuống, cúi xuống, nhớ nhé. Rồi thứ hai là ngón tay cái, bạn để như vậy là chưa đúng. Bạn nhìn này, như vậy là chưa đúng nhá. Bạn phải giấu ngón tay cái, quặp qua đây. Này, nhớ quặp đi như vậy, bẻ ngang, vậy là không đúng. Hoặc giấu vào trong nó cũng không đúng nữa. Nhiều ông cho an toàn giấu bẻ vào trong này. Vậy thì đúng được ha, phải để ra ngoài, bẻ ra vậy để chúng ta còn chuyển nhiều thế nữa ha. Rồi đó, lưu ý cái bàn tay. Rồi, cú đấm 1 2 nhá. 1 này, 2 này, 1 2. Một lưu ý nữa đó là khi chúng ta đấm tay trái, đấm xong chúng ta thủ về, tay phải mới ra. Tay phải xong, tay phải thủ về thì tay trái mới ra tiếp. Đó, ví dụ đây, ví dụ này. 1 này, 2 này, đó, tay này ra về thì tay này mới ra. Chứ như vậy là chưa được này, như vậy là sai này. Ra, tay này rớt xuống rồi. Này, bị rớt như vậy, rớt xuống vậy. Không được, phải ôm lên, ôm lên. Tay trái làm gì kệ nó, tay phải cứ ôm lên. Đến lượt mình thì mình mới đánh ha. Đến lượt mình này, đến lượt mình mới đánh ra. Tay trái về chỗ của nó. Rồi đến lượt tay trái thì tay phải ôm về. Tay trái ra, chứ không quen là nó sẽ bị như vậy. Nó đánh hồi nó rớt cái tay xuống như vậy. Nó không còn cái sự thủ nữa. Và chúng ta cần thủ bởi vì để bảo đảm sự an toàn của mình. Khi chiến đấu đối kháng chúng ta cần phải ôm sát vào ha. Rồi chúng ta sẽ qua cú đấm số 3. Đó là cú đấm húc. Cú đấm húc chúng ta dùng, nó còn gọi là cú đấm vòng. Vòng này ha, vòng. Rồi bây giờ cú đấm húc này, chân vẫn đang thủ này. Rồi cũng y chang cháp và húc, cháp và cross, chúng ta lắc cái chân này, lắc chân, lắc hông và quay ngang này, ngang qua này, lại này, quay này, quay. Bạn lưu ý nhé, nhìn này, lắc đây như vậy là sai này, lấy đà như vậy là sai, lấy đà vậy là sai. Nhưng mà thực ra so với chuyên nghiệp, so với kỹ thuật chuẩn ấy thì lấy đà là sai. Nhưng mà nếu mà chúng ta tự vệ, đối kháng, đánh nhau ở ngoài đời thực, chúng ta chiến đấu để bảo vệ bản thân mình thì chúng ta đánh sao chả được. Mấy đứa không biết gì ấy, nó vậy này, nó đấm vậy miễn là hiệu quả, đúng không? Nó vậy thôi, nó không biết võ. Bạn thấy mấy đứa nó đánh nhau trẻ trâu các thứ nó vậy này, nó lấy đà thật xa, thật mạnh, nó nghĩ là vậy. Nó nghĩ như vậy, lấy đà để đấm thì thực ra nhìn thì nó ghê, nhưng mà nếu mà so với kỹ thuật chuẩn ấy thì như vậy là sai ha. Kỹ thuật chuẩn chúng ta phải ôm gọn. Nhìn ấy thì nó không có lực, nhưng mà thử ăn chúng này có lực liền. Bởi vì chúng ta tập quen á, lực nó vặn từ chân lên, từ hông vặn ra, nhìn nó đơn giản vậy thôi, nó không có ghê bằng như vậy. Hoặc lấy đà nhìn thì nó ghê, nhưng mà thực ra nếu mà so với kỹ thuật chuẩn đánh như vậy thì thứ nhất mất thời gian, thứ hai bị hở, thứ ba là mất sức, thứ bốn là tức là khi mà chúng ta chiến đấu, cái yếu tố quan trọng đó là ra đòn phải nhanh, phải bất ngờ và đương nhiên phải hiệu quả. Khi chúng ta tập tốt thì nó hiệu quả, còn chúng ta lộ liễu quá, đòn quá thì nó bị dư thừa rất là nhiều ha. Cho nên bạn tập chuẩn lại xíu này, không lấy đà vậy mà chúng ta lắc người thôi, lắc qua, lắc một, lắc này, hai, lắc cái chân này, lắc không, lắc qua, mình nhìn góc ngang này, lắc này, lắc nhá, lắc và cái đường đi nó ngang vậy. Bạn nhớ cái đường đi ngang nha. Nó nhiều người không quen là đi xéo vậy, đi ngang, cái chuẩn cứ đi ngang đã nha. Rồi sau này có những cái cú móc chéo thì tính sau. Còn bây giờ cái góc chuẩn nó cứ đi ngang trước ha. Rồi lưu cái tay như thế nào? Tay bạn để ngang này, ngang. Bạn để như vậy cũng được, cũng đâm ở cúc xương này, hoặc là bạn ốp tay như vậy. Đây, đấm kiểu nào cũng được, vậy cũng được, ngang vậy cũng được, vậy cũng được. Lưu ý nhé, hai kiểu. Rồi cái số 4 đó là cú đấm húc phải. Nãy là húc trái, húc phải là đấm vòng phải, cũng y chang như thế. Lắc chân phải vào, lắc này, tay trái ôm lên, lắc qua, trái húc 1 2, húc 2. Lưu ý trái đánh thì phải thủ, trái thủ phải đánh, thủ đánh ha. Rồi đó là 4 kỹ thuật. Chúng ta sẽ kết hợp thử 4 cú coi, 1 2 3 4 nhé, xem như thế nào. 2 đấm thẳng, 2 đấm vòng này, thủ này, quán này, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Nhìn này, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4,
1 2 3 4. Đó, 4 cú mà chúng ta vừa tập đó ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua cú số 5. Số 5 và số 6. Bạn nhìn số 5 này. Số 5 là cú đấm móc, 5 với 6 là đấm móc. Móc trong tên thông dụng là chúng gọi là uppercut ha. Uppercut nhưng mà chúng ta gọi là đấm móc đi. Móc trái. Lên này. Lên này. Lên này. Này bạn nhìn này, nó có cái khoảng ôm như thế này. Không lấy đà nhé, giống y hồi nãy, không lấy đà vậy. Vậy là sai. Mà chúng ta như thế này thôi, móc lên, tay phải, móc lên. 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 Lên, nó có cái sự ôm vậy, tròn như vậy. Và bạn nhìn cái người này, nó gập như thế này. Này, nó có cái chân nó chùn xuống, lên này. Lên này. Lên này ha. Rồi, khi đánh ấy, nó có hai kiểu như thế này. Một kiểu là chúng ta móc thẳng lên. Một kiểu là chúng ta móc bụng. Móc bụng này, móc lên này, móc ra này, móc lên này. Bây giờ chúng ta thống nhất chúng ta tập móc lên trước nhé. Thủ này, lên này, lên này, lên vào cằm này. Lên cằm ha. Lên này, lại này, móc, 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 móc cái chân này. Cũng xoay như mấy đòn kia ha. Móc này, lên này, lên này, lên này, lên, móc này, 5 này, 6, 5, 6 ha. Bạn nhớ ôm lên này, bạn nhìn nhá, cái đường đi nó như vậy, như vậy, nó không có lấy đà vậy. Giống nãy mới nói không lấy đà đâu vậy, lấy đà quay lấy đà vậy nhìn thì nó ghê, nhưng mà đang quay ấy thì đá nó đập cho phải xỉu bé đó. Không vậy mà chữ gọn ha. Rồi đó là 5 6, chúng ta sẽ kết hợp 6 cú đấm trong một cái combo. Bạn nhìn nhé, 6 cú đấm này, tuyến này, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Để nhìn lại nhé, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 5 này, 5 hơi chùn xuống này, lên lên lên, nhìn lại nhá, 1 2 3 4 5 6. Đó là 6 cú đấm chúng ta tập ngày hôm nay.